Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một công thức sốt mới để chế biến thịt gà rất ngon, tốt cho sức khỏe, lại có thể chống ngấy, chống ngán tốt cho bạn nào muốn ăn thịt gà nhiều để giảm cân tăng cơ nha. Thử vào bếp cùng mình để chế biến, đổi món theo cách này xem nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Trước tiên mình sơ chế những nguyên liệu này. Hành tím và tỏi thì mình đem bằm nhỏ ra. Cắt một quả chanh vắt lấy nước cốt. Mình dùng chanh vàng nha. Bạn dùng chanh xanh cũng được ha. Đây là thịt đùi trên của gà, thịt còn xương và da. Ở đây họ tách ra và bán sẵn trong siêu thị như thế này rất tiện. Mình thích ăn phần đùi trên này vì thịt dai và chắc, không quá mềm cũng như là quá cứng. Thịt này mình đã rửa sạch với muối, gừng và rượu để ráo và bây giờ mình sẽ ướp. Dùng khoảng 1 muỗng cà phê muối, rắc đều lên mặt thịt. Mình dùng tay rắc đều lên mặt thịt như thế này. Rắc tiêu nữa nha các bạn. Sau đó thì mình dùng tay massage đều muối và tiêu cho thịt thấm gia vị. Mình thấy cách ướp này rất hiệu quả, thịt ngấm đều gia vị, không quá mặn. Mình ướp gà khoảng 10 phút nha. Tiếp theo cho vào chảo một lượng dầu vừa đủ để chiên gà. Dầu nóng thì mình cho thịt gà vào chiên. Nếu thấy thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem nha. Nhớ bấm like và đăng ký kênh. Ngoài ra nếu thấy video này thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới. Chiên giòn vàng đều hai mặt như vậy là được rồi nè các bạn. Bước chiên này giúp thịt gà săn lại, da giòn ngon hơn nha. Mình tạm vớt ra ha. Kế tiếp pha nước sốt mật ong để rim gà. Cho vào chén 3 muỗng canh mật ong. 3 muỗng canh nước tương. 3 muỗng canh tương ớt hoặc là tương cà cho nước sốt sánh và lên màu đẹp. 2 muỗng canh mù tạt vàng. 2 muỗng canh nước cốt chanh. Khuấy đều cho tan gia vị. Sử dụng lại chảo vừa chiên, mình múc bớt dầu ra. Sau đó cho tỏi và hành vào phi thơm, rồi mình đổ hết phần sốt vừa pha vào. Đun sôi trên lửa vừa nha. Kế đến mình cho ngay gà đã chiên lúc nãy vào rim. Rim với lửa nhỏ nha các bạn. Mình rim khoảng 15 phút cho gà mềm và thấm gia vị nha. Nhớ trở đều thịt gà nha các bạn. Rim đến khi nước sốt cạn bớt và còn một ít như thế này là được nha. Mình tắt bếp luôn. Cắt thêm một ít hành lá. Rắc một ít hành lá cắt nhuyễn cho thơm nè. Thêm một chút tiêu nữa.
dọn ra đĩa và thưởng thức thôi các bạn ơi. Mình cắt thử thịt gà ra nè. Phần da giòn, thấm gia vị, lên màu rất đẹp. Gà có vị mặn ngọt vừa phải. Thịt mềm lắm các bạn. Món ăn này rất là hao cơm luôn nha. Dễ ăn và phù hợp cho bữa ăn gia đình. Bảo đảm người lớn hay trẻ nhỏ đều thích. Hãy làm món này để đổi vị cho bữa cơm gia đình nha. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!